Agriculture TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ giải đáp thắc mắc của bạn về lý do tại sao cá beta mái không chịu đẻ qua video sau đây nhé. Thông thường, cá beta mái sẽ bước vào thời kỳ sinh sản khi đạt từ 6 tháng đến 1 năm tuổi. Tuy nhiên, có một số trường hợp cá beta mái không chịu đẻ hay không chịu ép cá. Cá beta mái thà chết chứ không chịu đẻ, sẵn sàng chống trả kiên quyết lại sự quyến rũ của những con cá beta trống. Vậy nguyên nhân khiến cá beta mái không chịu đẻ là gì? Ta cùng tìm hiểu ngay sau đây nhé. Do cá mái trứng còn non. Khi con cá mái trứng còn con hoặc chưa có trứng thì cá sẽ không chịu ép. Khi này bạn cần có một chế độ dinh dưỡng cho cá thật tốt bằng cách bổ sung thực đơn giàu dinh dưỡng để trứng nhanh lớn. Có như vậy thì cá mái mới chịu hợp tác với cá trống và đẻ trứng. Do cách thả cá mái vào chậu ép. Kỹ thuật ép cá là bạn cần thả cá đực vào chậu nước trước. Sau đó đưa cá mái vào một chậu khay nước nhỏ hơn để trong chậu ép lớn cho chúng làm quen với nhau trước. Sau khoảng 5 đến 7 ngày bạn mới thả cá mái ra. Khi này cả hai cần có một khoảng thời gian nhất định để làm quen và thích nghi với nhau thì cá mái mới sẵn sàng. Nếu bạn mới thả cá vào thì chắc chắn cá mái sẽ chưa hợp tác đâu nhé. Do cá beta trống quá dữ. Một số cá trống quá dữ, thường xuyên tấn công con mái làm cho con mái sợ và không chịu ép cá. Lúc này bạn cần quan sát thật kỹ, nếu đúng như vậy thì nên thay thế một con cá trống khác. Do cường độ ánh sáng quá nhiều. Khi cường độ ánh sáng quá nhiều không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe, khả năng lên màu của cá mà còn làm cho cá bị căng thẳng không chịu ép cá. Đặc biệt là với cá mái, vì vậy, bạn hãy điều chỉnh lại cường độ ánh sáng thích hợp để ép cá thành công. Do hồ ép quá rộng. Hồ ép, chậu ép, khay ép quá rộng cũng có thể làm giảm hiệu quả của quá trình ép cá. Tốt nhất, hồ ép cá nên có dung tích khoảng 15 đến 20 lít nước là thích hợp. Do cá mái quá đói. Khi cá mái đói, chúng không còn quan tâm tới việc ép cá và đẻ trứng nữa. Vì vậy, bạn cần bổ sung thức ăn để cá ăn no với đầy đủ các bữa ăn nhé. Do ngoại hình của cá. Một khi cá mái quá đẹp hoặc cá trống quá xấu cũng sẽ ảnh hưởng tới việc cá mái không chịu đẻ. Vì vậy, khi ghép cặp cá, bạn cũng nên chọn những cặp cá có ngoại hình tương đương với nhau. Do chủ cá quan sát quá nhiều. Một số chủ cá vì quá sốt ruột và nôn nóng mà quan sát, theo dõi quá nhiều khiến cá sợ và quên lãng việc ép cá và đẻ trứng. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về cách dưỡng cá beta nhanh căng trứng nhé. Với trường hợp cá mái trứng còn non, chủ nuôi cần học ngay cách dưỡng để cá nhanh căng trứng với một chế độ ăn giàu dưỡng chất. Có hai loại thức ăn chính có thể giúp trứng cá nhanh lớn, đó là cho cá mái ăn trùng chỉ ngậm bột đậu nành và cho cá mái ăn lòng đỏ trứng. Về cho cá mái ăn trùng chỉ ngậm bột đậu nành. Đầu tiên bạn làm sạch trùng chỉ sống, để sang một khay sau đó rắc bột đậu nành lên trên. Hoặc một cách khác là hòa tan bột đậu nành và thả trùng chỉ vào. Trùng chỉ sẽ ăn hết bột đậu nành và nhả phân ra. Việc của bạn là vớt trùng chỉ và thả cho cá mái ăn. Về cho cá mái ăn lòng đỏ trứng. Bên cạnh trùng chỉ thì lòng đỏ trứng, gà, vịt hoặc trứng cút đều được. Luộc trứng chín và sử dụng lòng đỏ cho cá ăn. Để lòng đỏ bảo quản được lâu bạn có thể phơi khô và thêm chút muối để không bị ẩm mốc. Thời gian cho cá mái bồi dưỡng thường từ 1 đến 2 tuần. Đảm bảo trứng nhanh già và cá mái nhanh ép. Agriculture TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.
Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.